Bạn có tin được không, khi hai huynh đệ đồng môn từng vào sinh ra tử lại có màn tái ngộ bằng một trận tử chiến sứt đầu mẻ trán. Mà kỳ lạ hơn cả, mục tiêu tấn công hiểm hóc nhất của họ không phải là tim hay cổ họng mà lại chính là mái tóc và hạ bộ của đối phương. Đó chính là màn hội ngộ dở khóc dở cười giữa Hứa Thanh và đội trưởng Trần Nhị Ngưu cải trang trên chiến trường hải thi tộc Rực Lửa. Tập phim hôm nay không chỉ mang đến những pha giao tranh nghẹt thở, những bước chuyển mình vĩ mô của đại chiến tông môn Thất Huyết Đồng, mà còn mở ra những mối nhân duyên đầy thú vị xung quanh hành trình của Hứa Thanh. Mình là Review 5 phút, ngay bây giờ hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 29 các bạn nhé. Ở cuối tập trước, khói lửa từ cuộc giải cứu đồng môn vừa kịp lắng xuống, bầu không khí chiến trường chưa kịp giãn ra thì một luồng áp lực kinh hoàng đột ngột giáng xuống. Cảm nhận được khí tức của một tu sĩ hải thi tộc Nhị Hỏa, tất cả mọi người đều biến sắc. Luồng sát khí này khóa chặt lấy không gian, nhưng kỳ lạ thay, nó lại mang đến cho Hứa Thanh một cảm giác quen thuộc đến gai người, không một giây do dự, thời gian không đợi một ai. Hứa Thanh lập tức bung tỏa huyền diệu thái, hào quang vạn trượng che chắn cho đồng đội rút lui, đồng thời lao thẳng vào đối thủ như một mũi tên rời cung, trận tử chiến chính thức bùng nổ. Vút vút, những luồng đao khí rực lửa ngưng tụ từ thiên đao và sát hỏa xé toạc hư không, chém thẳng xuống. Tên tu sĩ hải thi tộc áo trắng không hề né tránh, gã ngạnh kháng trực diện. Thuật pháp thông thiên của hai bên va chạm kịch liệt, tạo ra những tiếng nổ đinh tai nhức óc, chiêu thức tung ra dồn dập như vũ bão. Hứa Thanh áp sát với tốc độ tử thần, lưỡi chùy thủ lạnh lẽo trên tay vạch một đường chí mạng ngay cổ đối thủ. Tên áo trắng phản xạ cực nhanh, gã bấm quyết triệu hồi một bức tường băng vĩ đại ngăn chặn sát chiêu, đồng thời vươn móng vuốt sắc nhọn chộp thẳng vào yết hầu Hứa Thanh. Chiến đấu bằng bản năng của quái thú, Hứa Thanh không thèm né, hắn dùng đầu húc thẳng vào lòng bàn tay đối phương, mượn lực xoay người, vung lưỡi dao bén ngót rạch một đường sâu hoắm ngay bụng gã. Đồng tử tên áo trắng co rụt, gã vội vã tháo lui, thế nhưng đường dao của Hứa Thanh quá hiểm hóc, y phục gã rách toạc, kéo theo một đống hoa quả lăn lóc ra đất. Giữa chiến trường rực lửa, sự xuất hiện của đống hoa quả khiến nhịp chiến đấu khựng lại một nhịp đầy kỳ quặc. Đúng lúc này, chiếc mũ trùm đầu của tên hải thi tộc áo trắng buông ra, bốn mắt nhìn nhau, thời gian như ngưng động, trong lòng Hứa Thanh dấy lên một dấu chấm hỏi lớn, gã này sao trông quen thế nhỉ? Lúc này, trận pháp dịch chuyển phía sau đã được sửa xong, các đệ tử Thất Huyết Đồng đang lần lượt di tản, nhưng vào khoảnh khắc ấy, đống đệ tử kia chẳng còn chút sức hút nào so với gã hải thi tộc kỳ quặc trước mắt. Hứa Thanh nảy ra một ý định táo bạo, hắn vọt lên, mục tiêu lần này không phải là cổ, cũng chẳng phải là ngực, mà là mái tóc của đối phương. Tên áo trắng hoảng hồn, gã ra chiêu chống trả điên cuồng, nhưng hai tay vẫn cố sống cố chết, ôm chặt lấy đầu để bảo vệ mái tóc của mình. Hứa Thanh lách người né cú thúc cùi trỏ, rồi chẳng thèm nể nang nâng gối thúc mạnh một phát nhắm thẳng vào hạ bộ của đối phương. Phụt, tên áo trắng đau đớn phun ra một ngụm thi độc, Hứa Thanh lập tức huyễn hóa 10 thanh thiên đao chém xuống như mưa. Nhân lúc gã đang chật vật né tránh sát chiêu, Hứa Thanh bồi thêm một cú đá hiểm vào nửa thân dưới, tay nhanh như chớp giật phát một nhúm tóc của gã. Cảm giác da đầu tê tái và mái tóc rụng xuống khiến gã áo trắng muốn khóc không ra nước mắt, còn Hứa Thanh thì vô cùng sảng khoái. Nhìn thấy viện binh hải thi tộc đang rầm rộ kéo đến phía xa, Hứa Thanh không luyến chiến nữa, lập tức bước vào trận pháp dịch chuyển cuối cùng, biến mất trong nháy mắt. Trên chiến trường hoang tàn, gã áo trắng một tay xoa xoa đầu gối, một tay dầu dĩ sờ mái tóc nham nhở, bất mãn gầm gừ trong lòng, thằng nhóc chết tiệt này, mới không gặp có bao lâu mà sao lại mạnh bạo thế chứ? Đã vậy, rõ ràng là ngươi đã nhận ra ta, thế mà ra tay chiêu nào chiêu nấy toàn nhắm vào mái tóc, nhục thân và bảo bối nửa thân dưới vừa mới mọc lại của ta, thật là không tôn trọng cấp trên chút nào. Than thở xong, Trần Nhị Ngưu bực bội nhặt một quả táo dưới đất lên cắn một miếng cho đỡ tức. Thế nhưng ngay giây tiếp theo, mắt gã trợn trừng, mặt cắt không còn giọt máu nghịch đồ, thằng nhóc này dám hạ độc cả vào táo. Ánh sáng của trận pháp truyền tống tắt lịm, bụi trần từ chiến trường khốc liệt lùi dần vào quá khứ. Hứa Thanh cùng các đệ tử Thất Huyết Đồng an toàn đặt chân trở về căn cứ hậu phương vững chãi. Lúc này, Cố Mộc Thanh cùng vài đồng môn đang vây quanh Hứa Thanh, gương mặt ai nấy đều hằn rõ nét ưu tư và lo lắng. Cố Mộc Thanh nhíu chặt đôi mày thanh tú, giọng nói của nàng vừa nghiêm túc vừa mang theo sự quan tâm sâu sắc, khuyên bảo hắn chớ nên nhận nhiệm vụ ở Thất Vệ Đảo của hải thi tộc. Các đồng môn xung quanh cũng liên tục gật đầu phụ họa, thay nhau dặn dò, khuyên bảo Hứa Thanh đủ điều. Thấy hắn vẫn duy trì vẻ mặt bình thản như nước hồ thu, họ chỉ biết thở dài thở ngắn, dặn hắn giữ gìn sức khỏe rồi rời đi. Khi chỉ còn lại một mình, Hứa Thanh lẳng lặng ngồi xuống, hắn khẽ nheo mắt, nhớ lại bóng dáng gã áo trắng hải thi tộc có hành tung kỳ lạ trên chiến trường lúc nãy. Một dấu chấm hỏi lớn lại hiện lên trong đầu, rốt cuộc vì lý do gì mà đội trưởng lại phải cải trang thành tu sĩ hải thi tộc, thâm nhập vào sâu trong lòng địch như thế? Nhưng ý nghĩ ấy vừa lóe lên đã bị Hứa Thanh nhanh chóng dập tắt, hắn khẽ lắc đầu, khóe môi bất giác co giật một cái đầy bất lực. Suy đi tính lại, cái kiểu hành sự điên rồ, bất chấp quy luật thông thường và tràn đầy tính tự sát như vậy, chẳng phải chính là phong cách đặc trưng, không lẫn đi đâu được của đội trưởng Trần Nhị Ngưu hay sao? Nếu có một ngày gã hành động một cách bình thường và cẩn trọng, lúc đó mới là chuyện lạ đời. Nghĩ thông suốt điều này, Hứa Thanh cũng chẳng buồn bận tâm thêm nữa, hắn hít sâu một hơi, nhắm hai mắt lại, nhanh chóng tiến vào trạng thái nhập định để khôi phục linh lực tổn hao. Thời gian thấm thoát thoi đưa, một tháng sau hải thi tộc tập kích và chiếm lại được đảo Trân Châu đối với chúng, đây được xem là một thắng lợi vẻ vang. Trong trận chiến này, cả hai vị phong chủ của Tam Phong và Lục Phong đều bị phục kích dẫn đến trọng thương, kéo theo đó là hơn 10 vị trưởng lão kết đan cũng lâm vào cảnh thập tử nhất sinh. Tuy nhiên, Thất Huyết Đồng cũng đã dàn trận sẵn sàng cho một cuộc phản công quy mô lớn. Trong thời gian này, Hứa Thanh gặp lại một cố nhân, không ai khác chính là Hải Tích lão tổ. Thần thú chỉ vừa tiến tới khẽ trở mình một cái, toàn bộ đảo Trân Châu đã ầm ầm sụp đổ và bị hủy diệt hoàn toàn.
Thông qua bảng cáo thị, Hứa Thanh mới biết phong chủ của đệ tứ phong, Ngự thú phong vốn có ơn cứu mạng với vị hải tích lão tổ này. Nhân cơ hội hải thi tộc tháo chạy hỗn loạn, Thất huyết đồng lập tức phát động thế bao vây tiêu diệt, phá tan từng lớp phòng tuyến, áp sát ngay rìa ranh giới thế lực của bọn chúng. Chiến sự khốc liệt khiến cả hai bên đều chịu tổn thất nặng nề, một số tu sĩ vì thế mà nảy sinh ý định thoái lui khỏi chiến trường. Nhận thấy điều này, các cao tầng của Thất huyết đồng lập tức tăng thêm phần thưởng để khích lệ. Bất kỳ ai lọt vào top 50 bảng tích lũy chiến công sẽ được phép sử dụng một lần pháp bảo chấn tông của tông môn. Đồng thời, đích thân tôn giả huyết luyện tử sẽ thu nhận những người có biểu hiện xuất sắc nhất làm đệ tử chân truyền. Nước cờ này ngay lập tức vực dậy và cổ vũ mạnh mẽ sĩ khí cho các tu sĩ Thất huyết đồng. Hứa Thanh cũng hiểu rõ rằng trong trận chiến quyết định này, Thất huyết đồng quyết tâm phải giành chiến thắng bằng mọi giá. Nửa tháng tiếp theo, hắn không ngừng nhận nhiệm vụ săn sát tu sĩ hải thi tộc, điểm chiến công của hắn đã vươn lên vị trí thứ 59, đồng thời số lượng pháp khiếu khai mở trong cơ thể cũng đã đạt tới con số 44. Đúng lúc này, hắn nhận được lệnh triệu kiến của Thất gia. Ngay khi bước chân vào đại điện đại dực của Thất gia, người đầu tiên tiến tới trò chuyện với hắn là Tô Kiến Thu, đạo lữ của Thất gia. Dù đối phương chỉ cất lời hỏi han xã giao thông thường, nhưng khi lọt vào tai Hứa Thanh, hắn lại có cảm giác như toàn thân bị phong ấn trong hầm băng, hoàn toàn không cách nào kháng cự. Dưới áp lực khủng khiếp này, ngay cả mệnh hỏa của hắn cũng không thể thắp sáng. Hứa Thanh vội vàng lệnh cho ảnh tử gia cố thêm một lớp phong ấn để che giấu mệnh đăng, tuyệt đối không thể để lộ cho người khác phát hiện. Giữa bầu không khí căng thẳng ấy, Đinh Tuyết đột ngột xuất hiện cùng một nữ tử đi cùng. Sự có mặt của nàng lập tức xua tan vẻ nghiêm nghị, ngột ngạt trong đại điện. Nàng tiến đến chào hỏi Hứa Thanh, rồi giới thiệu Tô Kiến Thu chính là dì ruột của mình, đồng thời cũng là phó phong chủ của đệ thất phong. Lúc này, Tô Kiến Thu mới nói rõ mục đích triệu kiến Hứa Thanh, bà muốn hắn tạm thời đảm nhận vai trò hộ đạo nhân cho Đinh Tuyết. Vì Đinh Tuyết nhất quyết đòi ra chiến trường, tiền tuyến rực lửa lại vô cùng nguy hiểm, nên cần có Hứa Thanh đi theo bảo vệ trong vòng 1 tháng. Nói xong, bà trao cho Hứa Thanh 3 tấm vô tự truyền tống phù. Bảo vật này có thể bóp nát để thoát thân trong tình cảnh ngập tràn hiểm cảnh, dù điểm đến sau khi dịch chuyển sẽ hoàn toàn ngẫu nhiên. Giao phó xong xuôi, bà liền hóa thành một luồng sáng rồi rời đi. Về phần Đinh Tuyết, nàng chia sẻ với hắn rằng chuyến đi này chủ yếu để tích lũy thêm kinh nghiệm thực chiến, đồng thời cũng muốn nhân cơ hội thỉnh giáo hắn về kiến thức thảo mộc. Hứa Thanh lúc này mới nhận ra, những đệ tử nòng cốt như Đinh Tuyết có hệ thống nhiệm vụ hoàn toàn khác biệt với tu sĩ thông thường. Nhiệm vụ của họ vừa có phần thưởng hậu hĩnh, vừa cực kỳ an toàn, chỉ cần thực hiện loanh quanh trong phạm vi nội đảo chứ không cần phải dấn thân vào nơi mũi tên hòn đạn ngoài chiến trường. Thế là Hứa Thanh dắt nàng đi hoàn thành một số nhiệm vụ tương đối nhẹ nhàng, hầu như không gặp phải bất kỳ mối nguy hiểm nào. Khi thời hạn 1 tháng gần kề, Đinh Tuyết vì muốn kéo dài thời gian ở bên hắn nên đã tự mình nghịch chuyển khí huyết. Lúc gặp lại Hứa Thanh, nàng liền phun ra một ngụm máu lớn, vờ như bản thân bị tổn thương kinh mạch trong quá trình tu luyện, khẩn khoản cầu xin Hứa Thanh dìu đỡ mình để hoàn thành nốt 16 nhiệm vụ đã nhận trong ngày hôm nay. Dù phải giả vờ yếu ớt và suy nhược, nhưng trong lòng Đinh Tuyết lại vô cùng đắc ý và vui sướng. Nàng hiểu rất rõ rằng muốn chinh phục được trái tim sắt đá của Hứa Thanh thì phải dùng mưu kế lâu dài, mưa dầm thấm đất chứ tuyệt đối không thể nóng vội. Thế nhưng, liệu chiêu trò mưa dầm thấm đất của cô nàng Đinh Tuyết có thực sự làm lung lay được trái tim vốn đã chai sạn và luôn cảnh giác của Hứa Thanh? Hay hắn sẽ sớm nhìn thấu vở kịch vụng về này, giống như cái cách hắn nhận ra đội trưởng dưới lớp cải trang? Và Trần Nhị Ngưu, sau cú độc táo nhớ đời và màn suýt mất đi bảo vật nửa thân dưới, sẽ lên kế hoạch báo thù người sư đệ yêu quý của mình như thế nào trong những tập tiếp theo? Nếu tò mò thì đừng quên ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại.